Hey, xin chào các bạn. Trong một tuần vừa qua thì không có video clip nào của mình có lời nói của mình cả. Không biết là các bạn có nhớ mình không? Rồi, mình đã quay trở lại rồi đây. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem các sĩ quan quầy rượu mới xuất hiện ở trong quầy rượu nhé. Rồi, khi mà các đơn vị hải quân được công bố theo một trật tự logic bình thường của trò chơi, chúng ta cũng sẽ có một cơ hội để mở khóa được các sĩ quan quầy rượu dành riêng cho đơn vị hải quân. Và chúng ta sẽ cùng xem nữ sĩ quan này có điều gì đặc biệt mà khiến cho cô xuất hiện ở trong quầy rượu nhé. Rồi, chúng ta sẽ cùng xem chi tiết hơn về cô nàng này. Trước tiên, về phần thông tin, nhà phát hành có gợi ý một cặp đôi đi kèm với cô nàng này, đó là anh chàng Ty Watcher. Và sĩ quan xuất hiện ở trong quầy rượu dành cho các vị hải quân lần này cũng có những thuộc tính giống như ba anh chàng sĩ quan kia. Cái thứ nhất là sở hữu thuộc tính linh hoạt, có nghĩa rằng cô nàng này có thể triển khai cho bất kỳ một đơn vị tàu chiến nào. Cô có khả năng chiến đấu ở trên chiến trường và sử dụng kỹ năng rất tốt. Rồi, đầu tiên là kỹ năng chiến thuật. Kỹ năng này sẽ tăng tỷ lệ chí mạng của kỹ năng sĩ quan thêm 30% trong 4 giây. Và đồng thời cô có thể gọi ra 4 loạt đạn pháo để bắn vào kẻ thù. Mỗi một loạt đạn pháo này sẽ gây ra một hệ số sát thương là 450. Và trong quá trình bắn loạt đạn pháo này có khả năng gây ra tỷ lệ chí mạng dành cho kỹ năng nữa. Rồi, kỹ năng thứ hai là một kỹ năng dạng tấn công. Kỹ năng này tăng sát thương tấn công lên 20% cho đơn vị quân đội mà cô đang chỉ huy. Và với mỗi một khoảng cách lớn ở trên bản đồ giữa cô nàng và kẻ địch thì nó sẽ tăng thêm 1% sát thương nữa. Ví dụ khi chúng ta triển khai cho đơn vị tàu sân bay với khoảng cách 8 ô thì có khả năng tăng được sát thương lên 8% nữa. Kỹ năng thứ ba là kỹ năng dạng cân bằng. Kỹ năng này là tăng sát thương kỹ năng sĩ quan thêm 20% và kháng sát thương kỹ năng sĩ quan 20%. Và kỹ năng thứ tư là kỹ năng dạng phòng thủ. Kỹ năng này đơn thuần chỉ tăng kháng cho con tàu của cô lên đến 25% nữa. Sau khi chúng ta nâng cấp cả 4 kỹ năng này lên đến level 5, chúng ta có thể đánh thức được cô nàng này. Kỹ năng thức tỉnh của cô nàng này là một dạng kỹ năng bị động. Kỹ năng thức tỉnh của cô nàng này là một kỹ năng dạng bị động. Đó là khi mà đơn vị tàu chiến mà cô nàng này đang chỉ huy, khi mà chúng ta tung ra đợt tấn công kỹ năng, mà đợt tấn công kỹ năng đó có xuất hiện các đòn đánh chí mạng, thì có khả năng gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan thêm cho mục tiêu với hệ số là 200 nữa. Và cái hiệu ứng này có thể được kích hoạt mỗi 0,5 giây một lần. Trên đây là kỹ năng của cô nàng phó đô đốc thép. Chúng ta cảm nhận như thế nào về bộ kỹ năng này? Còn đối với mình thì mình có một vài cái cảm nhận như sau. Về phần thiết kế đồ họa, chúng ta có thể thấy kỹ năng bị động của cô nàng này có hình nền là một đơn vị tàu sân bay. Và rõ ràng với bộ kỹ năng của cô nàng này sẽ không có đơn vị nào khác phù hợp hơn, đó chính là đơn vị tàu sân bay. Bởi kỹ năng số 2 của cô nàng này gây ra một lượng sát thương tấn công dựa trên khoảng cách của mục tiêu từ đơn vị tàu chiến của cô đến đơn vị mục tiêu. Khoảng cách này càng lớn thì lượng sát thương được gây ra thêm là càng cao. Đối với các đơn vị tàu chiến ở trên biển thì tàu sân bay là một trong số những đơn vị có tầm bắn xa nhất, lên đến 8 ô. Sau đó là các đơn vị tàu chiến bình thường là 5 ô. Với khoảng cách là 8 ô như thế này thì lượng sát thương được tăng thêm là 8% nữa, nâng tổng số lượng sát thương được tăng thêm là 28%. Và nếu như các bạn đang có một cái trải nghiệm ở các đơn vị lục quân và không quân rồi, và chúng ta sẽ thấy các vị sĩ quan của lục quân và không quân đã thể hiện được kỹ năng của mình như thế nào, thì khi chúng ta so sánh giữa các sĩ quan của đơn vị lục quân và sĩ quan của hải quân, chúng ta sẽ thấy mặc dù cô nàng này cũng là một sĩ quan của thế hệ thứ tư, nhưng bộ kỹ năng của cô nàng này nó rất giống với những kỹ năng sĩ quan của các sĩ quan thế hệ số 1 của lục quân thì đúng hơn. Lời khuyên dành cho những người chơi của chúng ta nếu muốn đi theo con đường hải quân là gì? Với những người chơi mà tiêu phí tiền thì có lẽ là đánh thức được cô nàng này cũng là một trong số những lựa chọn tuyệt vời dành cho các binh chủng hải quân. Và dĩ nhiên với lượng sĩ quan ít ỏi như thế này, khi chúng ta sở hữu được cô nàng chuẩn đô đốc thép này thì có ưu thế nhiều hơn ở trên chiến trường là điều chắc chắn. Bởi vì lượng sát thương mà cô có thể gây ra là rất lớn. Đó. Còn đối với những người chơi mà dạng free to play nhưng chúng ta vẫn muốn có cơ hội trải nghiệm tốt hơn đối với các đơn vị hải quân thì các bạn có thể đầu tư học
Cái kỹ năng mà mình đánh giá cao nhất đó là kỹ năng dạng cân bằng. Kỹ năng này sẽ tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 20% và kháng sát thương kỹ năng sĩ quan là 20% nữa. Và sau này thì hệ thống trò chơi sẽ mở khóa phần học tập kỹ năng. Do vậy là các bạn hoàn toàn có thể sử dụng kỹ năng này để cho các sĩ quan khác học tập. Điều đó sẽ rất là tuyệt vời nếu như chúng ta vẫn muốn theo con đường của hải quân. Ok. Rồi, với bộ kỹ năng như thế này thì các bạn sẽ cảm nhận cô nàng này sẽ phù hợp nhất với đơn vị tàu chiến nào thì hãy để lại ở phần bình luận nhé. Và cảm nhận của các bạn như thế nào về cô nàng chuẩn đô đốc thép này thì cũng để lại ở phần bình luận giúp mình. Rồi, nếu như các bạn thấy hay thì xin các bạn một like, share và subscribe cái channel của mình và xin đừng dislike. Ok, rồi, bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Goodbye.